Chấm dứt hợp đồng lao động xác định thời hạn với ông Nguyễn Lê Minh. Lý do cán bộ xin nghỉ vì lý do cá nhân. Thời điểm chấm dứt kể từ ngày 20 tháng 7 năm 2020. Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Em4X, mình là Minh. Khi các bạn xem được cái video này và cái tiêu đề của video này đúng là một cái điều mà mình đang muốn chia sẻ. Thực ra là mình muốn tâm sự với các bạn nhiều hơn, đó là mình đã nghỉ việc ngân hàng, một cái công việc mà mình đã làm được gần 10 năm. Để làm gì thì nó là một cái câu chuyện mà mình rất là muốn chia sẻ với mọi người trong những cái phần tiếp theo của video này. Bởi vì mình đã phải đắn đo và mình phải suy nghĩ rất là nhiều trước khi mình đưa ra cái quyết định cuối cùng. Đó là nếu các bạn theo dõi Em4X từ lâu thì các bạn có thể nhớ là chúng ta có một cái video mình đã khuyên mọi người là tại sao mình lại khuyên mọi người là chúng ta nên giữ một công việc khác trong khi chúng ta, tức là chúng ta sẽ có hai công việc song song. Một công việc là công việc chính của chúng ta và một công việc là chúng ta sẽ làm trader. Và mình cũng kể cho mọi người những cái sai lầm của mình khi mà lần đầu mình đã bỏ việc để mình làm trader, nó đã sai lầm như thế nào. Thì đấy là một câu chuyện mà lúc mình mới ra trường và mình mới gần như là bước chân cả vào hai mảng. Một là đi làm và hai nữa là mình đều bước chân vào thị trường tài chính này. Thì ở thời điểm đó gần như có những cái mình nghĩ là mình đã đạt được và mình đã làm được tất cả và mình đã muốn và mình đã nghỉ việc để làm full time là làm trader. Nhưng sau đấy mình có nhận ra một điều, đấy là làm trader nó thực sự nó không phải là nó có làm một cái điều gì nó quá là dễ dàng và nó làm một cái con đường màu hồng như chúng ta đã nghĩ. Thế nên là mình đã nhận ra những cái sai lầm đó và mình đã quay trở lại là mình làm công việc ngân hàng của mình. Nhưng ở thời điểm đó thực ra mình không phải mình quay về mình làm công việc ngân hàng, mình quay về mình làm full time, mà mình làm là làm full time ngân hàng nhưng mình vẫn bỏ thời gian, mình vẫn đầu tư, mình vẫn tìm hiểu và mình vẫn dành rất là nhiều tâm huyết cho cái mảng Forex này. Và như mọi người đã thấy thì trong những cái thời gian mình đã làm được hai công việc đó cùng một lúc, tức là vừa làm công việc ngân hàng và vừa làm cái việc là nghiên cứu và tìm hiểu về cái thị trường này. Thì ngót nghét đến bây giờ nó đã phải gần vào 10 năm và mình gần như là trải qua những cái chức vị, những cái vị trí cũng như là những cái chức danh ở những cái ngân hàng từ lớn cũng có mà ngân hàng nhỏ cũng có. Thì gần như cái sự nghiệp ngân hàng nó gắn bó với mình rất là lâu, và bên cạnh đấy thì cái sự nghiệp mà trader nó cũng gắn bó với mình cũng với một cái thời gian nó tương tự như thế đó. Thì mình cũng vẫn nghĩ là mọi người nên làm mọi việc, là mọi người nên có một cái phương án dự phòng như mình đã nói với mọi người trong cái video kia, là mọi người nên là có công việc chính để đảm bảo nguồn thu nhập của mọi người trước khi mọi người trở nên thành thạo và trước khi mọi người trở nên kiếm được lợi nhuận bền vững từ cái thị trường này. Thế nhưng tại sao đến thời điểm này mình lại có quyết định là mình sẽ nghỉ việc? Vậy có phải là mình đang đi ngược lại với những cái gì mình suy nghĩ từ trước đến nay, hoặc là mình đang đi ngược lại với những cái gì mình đã nói cho mọi người hay không? Thì thực ra đây là cái điều mà mình muốn qua cái video này mà mình muốn chia sẻ và mình muốn tâm sự với mọi người. Đó là gì? Đó là thực ra cái việc mà mình phải suy nghĩ rất là nhiều khi mà mình quyết định mình nghỉ việc nó diễn ra rất là lâu, và nó một cái quá trình nó tranh đấu rất là dài ở trong mình. Trước đó khi mà mình làm hai công việc cùng lúc, tức là mình vừa làm ở ngân hàng và mình vừa làm trade, thì cái việc nó, mình nghĩ là nó vẫn ở trong cái tầm kiểm soát của mình. Tức là ngày ở ngân hàng mình có thể làm 8 tiếng đến 12 tiếng. Xong sau đó thì mình vẫn trade, thì mình vẫn trade được vào buổi tối, hoặc là mình vẫn trade được vào những cái khung thời gian như là buổi trưa hoặc là buổi sáng trước khi đi làm, mình vẫn dành được thời gian tương đối là nhiều cho nó. Nhưng đến một cái thời điểm mà cái dự tính của mình nó đã bị trở nên là nhầm. Thực sự một cái sự sai lầm, gọi là sai lầm thì không đúng, nhưng mà đây một cái nước đi của mình nó bị tính nhầm, nó khá là lớn. Đó là gì? Đó là mình đã không tính đến cái việc mà mình thành lập ra Em4X. Bởi vì trước đó, ở cái thời điểm trước thì mình làm ra Em4X thì mình, cái ước mơ và cái kỳ vọng mình chỉ là một cái cộng đồng nhỏ để gắn kết những cái trader với nhau và cho mọi người có cái nơi để chúng ta tìm hiểu về thị trường này, chúng ta gặp gỡ nhau, chúng ta gắn kết với nhau, chúng ta trao đổi những cái nguồn thông tin của chúng ta mà chúng ta trước đó chúng ta đang khá là rời rạc. Nhưng sau đấy cái điều mà mình không ngờ nó đã xảy ra, đó là gì? Là cái Em4X nó đã phát triển, càng ngày nó càng phát triển nhanh và nó càng phát triển với cái tốc độ nó vượt xa hơn so với kỳ vọng của mình rất là nhiều. Thế nên là đi cùng với cái việc đó thì
cái quỹ thời gian của mình nó càng ngày nó càng bị ngắn lại, càng ngày càng bị ngắn lại. Lúc đầu là mình chỉ làm trader và mình chỉ làm công việc của mình ở ngân hàng thì ok, mình cảm thấy là mình có thể làm được tốt cả hai việc công việc đó cùng một lúc. Xong sau đấy thì Forex ra đời và cái quỹ thời gian của mình nó đã bị, hồi xưa nó dài như này, xong bây giờ nó rút ngắn lại như này. Đó. Thì có thể là mình vẫn làm được công việc của mình và mình vẫn làm được Forex, nhưng nó ở cái quy mô nhỏ, phạm vi nhỏ thì khối lượng công việc nó không phải là nhiều. Nhưng càng ngày thì Forex càng rộng ra và càng chiếm nhiều cái tâm trí của mình nhiều hơn và chiếm nhiều cái suy nghĩ của mình nhiều hơn. Trước đó mọi người có thể cảm giác là mình cũng đi làm một công việc khoảng 8 tiếng văn phòng, xong sau đấy mình về mình làm, rồi nếu mà mình không phải mình trade thì mình có thể dành thời gian cho gia đình, giúp vợ nấu cơm, rồi đâu đấy có thể giúp vợ làm việc nhà, thậm chí là rửa bát, và có thể dành thời gian cho con để đi chơi, đưa con đi chơi, và tối nếu mà hai vợ chồng có thời gian thì có thể đi chơi với nhau. Thì đấy khoảng thời gian mình cảm thấy rất là thoải mái với cả hai công việc cùng một lúc. Nhưng đến lúc Forex ra đời thì mình đã phải cắt bớt những công việc để đi, thì mọi người có thể cảm giác là nhiều khi là buổi sáng trước khi đi làm mình đã phải bớt cái phần thời gian của mình đi. Ví dụ mình ăn sáng những cái món mà nó nhanh hơn, nó sẽ ví dụ như bánh mì. Hồi xưa mình có thể uống cà phê rồi ăn sáng cái thứ rất là thảnh thơi, nhưng bây giờ chúng ta sẽ ăn những cái món ăn kiểu ăn nhanh thôi, để chúng ta dành thời gian để làm gì. Trước mỗi ngày mình thường có một cái review về thị trường dành cho các bạn và dành cho những người đang follow theo Forex. Rồi sau đó khi đến buổi trưa thì mình lại cũng có follow lại với mọi người là những cái nhận định của mình vào buổi sáng thì chúng ta nên làm gì, đúng không ạ? Và chúng ta nên cắt hay chúng ta nên để, hay chúng ta nên take profit đó. Rồi sau đấy nữa là gì? Khi mà đến buổi chiều thì mình lại phải, sau khi ở cơ quan về mình lại về đến nhà. Nhưng cái việc đầu tiên không phải làm là chơi với con hoặc là nói chuyện với vợ hoặc là đi ăn cơm với nhau, mà cái việc của mình đấy là check toàn bộ những cái tin nhắn của mọi người ở trên YouTube, ở trên Telegram. Bởi vì mọi người có thể thấy là một ngày cái tin nhắn của mình dành cho các bạn, dành cho mình rất là nhiều, thế nên là khoảng thời gian nó sẽ càng ngày nó sẽ càng hạn hẹp, càng ngày nó càng ít dần đi. Thì cho đến một thời điểm gần đây mình cảm thấy là mình không thể nào mình tiếp tục mình làm được hai công việc đó nó cùng một lúc mà nó đạt cái kỳ vọng của mình nữa. Và đấy là cái thời điểm mà mình quyết định mình chọn một trong hai, và mình đã phải suy nghĩ và mình đắn đo rất là nhiều. Và cuối cùng mình đã chọn Forex. Thì lý do tại sao? Nếu mọi người quay lại thì mọi người có thể thấy là mình với cái công việc ngân hàng mình mới làm được khoảng gần 10 năm thì mình đã có những cái vị thế nhất định và mình có những cái kinh nghiệm nhất định ở trong cái mảng đó. Và với một cái mức thu nhập mình nghĩ cũng vài chục triệu thì nó là một cái mức thu nhập nó tương đối là cao so với cái mặt bằng ở thời điểm hiện tại. Nhất là trong cái mùa dịch như thế này thì nó là một cái công việc mà mình nghĩ nó có thể sẽ là dream job của tương đối là nhiều người. Và nó sẽ là một cái vị trí mà rất là ít người có thể đạt được ở trong một khoảng thời gian ngắn đó. Thế nên là nhiều người cũng nói mình, rất là nhiều người thân nói mình là đáng nhẽ là con nên giữ cái công việc đó và chúng ta sẽ phát triển hai công việc cùng lúc. Hoặc là anh nên giữ cái công việc đó chứ anh đừng bỏ ngang, bởi vì nó sẽ rất là phí. Nhưng cuối cùng mình nhận ra một cái điều là cái tình cảm và cái tâm huyết mình dành cho Forex thì nó còn nhiều hơn rất là nhiều so với cái công việc của mình thời điểm hiện tại. Và mình nhận ra là Forex nó là một cái gì đó, nó là một cái hoài bão, nó là một cái ước mơ. Và mình muốn phát triển nó càng ngày nó càng trở nên mạnh mẽ hơn và càng ngày càng trở nên lớn hơn. So với việc bỏ một cái việc lương vài chục triệu và có địa vị, có danh tiếng và có khả năng thăng tiến ở trong xã hội, và chúng ta bỏ ra một cái việc là làm trade. Thì nếu mà mọi người nhìn nhận cái việc mà mình bỏ việc, nghỉ việc ấy, thì có thể mọi người sẽ thấy đâu đấy là nó cũng như nhau thôi. Mình bỏ cái việc làm ngân hàng thì làm cái việc làm trade này nó sẽ thoải mái hơn, rồi nó sẽ kiếm được thu nhập nhiều hơn. Nhưng thực sự là đến khi mình nghỉ làm thì mình mới thấy là thực sự nó không phải như thế, mà sau khi mình nghỉ làm xong thì cái thời gian mình dồn cho Forex nó nhiều hơn, và gần như nó sẽ chiếm rất là nhiều thời gian của mình ở trong ngày đó. Và nếu mà bạn nghỉ việc để các bạn làm một trader thì nó sẽ nghiêng về cái mặt cá nhân của mọi người hơn. Đó là nếu các bạn làm trader thì các bạn có thể là thắng thì các bạn là ăn, còn nếu mà thua thì các bạn sẽ là giữ cái việc thua đấy của riêng bạn thôi, đúng không ạ? Nhưng đến một cái thời điểm nào đó mà các bạn sẽ thấy là làm trade nó sẽ không để cho các bạn có những cái đóng góp lớn hơn nữa vào cộng đồng, thì đó là cái sự khác biệt giữa là mình nghỉ việc để mình làm trade full time và cái việc mà là mình nghỉ việc mà mình làm cái cộng đồng Forex. Tất cả những cái gì mình muốn là tạo ra một cái sân chơi cho mọi người,
giúp cho mọi người có được cái kiến thức vững mạnh trước khi chúng ta bước chân vào thị trường này, để chúng ta không bị lừa, chúng ta không bị mất lợi nhuận một cách nó bất hợp lý, hoặc là chúng ta sẽ không bị mất đi những cái khoản tiền không đáng có. Đấy là cái điều mà mình rất là muốn khi mà mình nghỉ việc để mình dành thời gian cho em Forex. Nó gần như là mình nghĩ nó gọi là một cái gì đấy, nó không phải dành cho cá nhân mình nữa, mà là nó dành cho cộng đồng, và mình muốn dành thời gian, dành tâm huyết cho cộng đồng nhiều hơn nữa. Thậm chí là mình có thể cắt bỏ những cái quyền lợi của cá nhân đi. Ví dụ nó không phải quyền lợi về tiền bạc, mà nó là quyền lợi về sức khỏe này, về thời gian dành cho gia đình này, về thời gian dành cho con cái, thời gian dành cho bố mẹ. Tất cả mình đã mang ra để mình đầu tư hết vào cho Forex, vào cho em Forex, để chúng ta có những kiến thức mới, chúng ta có những kênh tương tác mới, tất cả để cho chúng ta được gặp nhau nhiều hơn. Đó. Thì dù gì thì mình cũng đã quyết định là mình đã nghỉ việc rồi, và mình rất là mong là sau khi mình nghỉ việc thì mình sẽ có những cái công việc, những cái kết quả nó tốt hơn, những cái việc làm nó tốt hơn, giúp ích cho cộng đồng. Và mình rất mong là mọi người sẽ tiếp tục ủng hộ em Forex cũng như là ủng hộ mình, và chúng ta sẽ có khả năng là chúng ta sẽ đi được với nhau trên những quãng đường đồng hành. Quãng đường đồng hành của chúng ta sẽ càng lâu càng tốt, đúng không ạ? Đó. Thì đây là tất cả những cái điều mà mình thật lòng mình muốn chia sẻ cho mọi người. Có thể là nó hơi dài, nhưng mà đấy là cái dòng cảm xúc của mình, và nó là những cái gì thật sự là mình muốn chia sẻ cho mọi người. Và nó cũng là những cái gì mà mình muốn mọi người hiểu được là nghỉ việc, mỗi người sẽ có một cái lý do khác nhau. Nhưng khi mà chúng ta quyết định là chúng ta nghỉ việc thì chúng ta nên theo đuổi cái lý do chúng ta nghỉ việc đến cùng, và đừng để nó trở thành một cái điều lãng phí, đúng không ạ? Còn nói về dự định thì cái điều đầu tiên chắc chắn mà mình muốn làm sau khi mình nghỉ việc để tập trung thời gian dành cho em Forex đó là gì? Đó là mình sẽ gọi là nghĩ ra những cách truyền tải kiến thức mới cho mọi người, thay vì chúng ta chỉ có những cách thức truyền tải kiến thức cũ. Như kiểu chúng ta chia sẻ kinh nghiệm thì dù gì nó mới chỉ là một chiều thôi, chứ nó chưa có sự tương tác hai chiều. Và có thể nếu các bạn gặp những cái bài học đó nhiều thì các bạn sẽ cảm thấy nhàm chán, thì mình sẽ nghĩ ra những cái phương thức mới, những cái hình thức mới truyền đạt kinh nghiệm cũng như là truyền đạt kiến thức cho mọi người, để cho mọi người có thể tiếp thu và mọi người hiểu được những cái điều đó nó chi tiết hơn và rõ ràng hơn. Và đấy là cái điều đầu tiên mà mình muốn dành cho cộng đồng, muốn dành cho tất cả những cái bạn đang yêu mến và ủng hộ em Forex. Vậy còn cái điều thứ hai là gì? Cái điều thứ hai là cái dự định cũng từ khá là lâu mà mình đã ấp ủ khá là kỹ rồi. Chỉ có cái là mình chưa triển khai được. Đó là chúng ta sẽ có những cái buổi gặp mặt và những cái buổi offline ở trên tất cả những cái miền ở Tổ quốc của Việt Nam. Chúng ta có thể gặp ở miền Bắc, miền Trung và miền Nam, để cho tất cả chúng ta đều có cơ hội chúng ta sẽ biết được nhau và chúng ta sẽ tìm hiểu đến nhau. Bởi vì ở thời điểm hiện tại, mặc dù chúng ta có rất là nhiều kênh để chúng ta giao tiếp với nhau, ví dụ qua Telegram, qua Facebook, rồi qua YouTube, nhưng dù gì nó vẫn chỉ là những cái gặp nhau ở trên mạng, và chúng ta vẫn còn có những cái khoảng cách nhất định. Mình đã gặp những cái trường hợp là thực ra là mọi người có hỏi mình và có muốn xin cái tư vấn của mình, thì dù gì cái giới hạn về khoảng cách ấy, nó sẽ giúp cho chúng ta rất là khó để chúng ta hiểu được nhau, và chúng ta sẽ tư vấn được cho nhau nó rõ ràng hơn. Kể cả qua điện thoại cũng thế. Mình cũng nói chuyện với các bạn rất là nhiều qua điện thoại, thì các bạn sẽ có những cái vấn đề mình thấy là chúng ta chỉ cần gặp nhau, và chúng ta có thể gặp nhau chỉ khoảng vài ba phút thôi, chúng ta có thể giải quyết những vấn đề đó rồi. Nhưng nếu chúng ta cứ gặp ở trên mạng thì nó sẽ rất là lâu để chúng ta có thể giải quyết được một cái vấn đề đó. Kể cả về kỹ thuật hay là về tâm lý, hay là cần những cái lời khuyên khác trong cuộc sống, thì nó sẽ cần những cái sự kết nối mà gần gũi với nhau hơn. Thì đây chính là cái điều mà mình muốn làm thứ hai sau khi mình sẽ nghỉ việc làm. Chắc chắn là sẽ có những cái buổi offline cho tất cả anh em Forex nói riêng, và cho tất cả những anh em trader Việt Nam nói chung, để chúng ta gặp nhau, chúng ta giao tiếp với nhau, và chúng ta học hỏi từ những cái thành công, cũng như là chúng ta sẽ giúp nhau tránh được những cái thất bại. Đấy là cái điều thứ hai. Vậy còn cái điều thứ ba là gì? Cái điều thứ ba là một trong những cái mà mọi người cũng yêu cầu với mình rất là nhiều đến thời điểm này, đó là liệu là mình có một cái khóa học dành cho tất cả những cái người mới, thậm chí những cái người đã có kinh nghiệm trên thị trường này hay không. Thì với tính của mình là mình khá là chu đáo và khá là chu toàn, nên là mình cũng đang tiếp thu ý kiến của mọi người, và mình cũng đang xây dựng một cái giáo án hoàn chỉnh cho mọi người, bởi vì mình muốn chia ra thành nhiều cái cấp độ khác nhau. Ví dụ là những cái người mới hoàn toàn, những cái trader giao dịch từ 1 đến 3 năm, những trader giao dịch trên 3 năm, những cái người muốn chuyên đánh vàng, chuyên đánh prediction, chuyên đánh về tiền kỹ thuật số, hoặc là chuyên đánh về chứng khoán phái sinh. Tất cả những cái đó mình đang làm những cái giáo trình rất là cơ bản và rất là chi tiết, và nó sẽ có những cái buổi mà hướng dẫn một
cũng như là nó sẽ có những cái buổi mà mình support riêng cho các bạn để các bạn bước chân được vào thị trường này nó nhanh nhất và bước chân nó với những cái khóa học mà mình nghĩ là sẽ đúc kết được toàn bộ những cái thông tin mà bạn cần trong chỉ trong những cái khoảng thời gian ngắn đó. Thì đấy là cái dự định thứ 3 của mình, là mình cũng sẽ làm một cái như thế, kể cả online cũng như là kể cả offline, có thể ở cả Việt Nam và kể cả ở những cái vùng khác ở trên Việt Nam đó. Còn đối với những các bạn mà ở nước ngoài, chúng ta sẽ gặp nhau online qua những khóa học online, và mình nghĩ là nó sẽ là một cái gì đó giúp cho mọi người bước chân vào thị trường này nó bền vững, an toàn và nó có hiệu quả nhất, đúng không ạ? Thì tạm thời mình nghĩ đây là 3 cái điều mình chắc chắn mình sẽ làm sau khi mình nghỉ việc. Và nếu các bạn có những cái yêu cầu gì, hoặc các bạn có những cái đóng góp gì và muốn mình làm thêm, hoặc là muốn mình sẽ đưa ra những cái phương án mới, thì mọi người có thể comment, hoặc mọi người có thể liên hệ với mình thông qua Facebook, hoặc là thông qua email, hoặc là thông qua YouTube. Thì mình rất là vui khi có những cái ý kiến đóng góp của mọi người. Và trên đây là tất cả những cái gì tâm sự của cá nhân mình. Và cảm ơn mọi người dành thời gian lắng nghe của mình video của mình trong ngày hôm nay. Và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Xin chào mọi người.